Chào các bạn đã đến lại kênh Thanh Cooking, món chay ngon mỗi ngày. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là tàu hũ mình kho quẹt ha. Cái gì nó ăn hơi cay cay nè các bạn, nó hơi mặn mặn ha, nó hơi ngọt ngọt. Và tàu hũ nó thì nó rất là thơm và béo nha các bạn. Cái món này thì mình ăn rất là hao cơm luôn. Với lại các bạn có thể chấm với lại rau luộc nè, những cái món xào hoặc là canh đó các bạn, mình ăn cũng rất là ngon. Những nguyên liệu thì về mình mua ở chợ đó, rất là dễ tìm mua ở chợ luôn các bạn. Tàu hũ thì nó mềm béo và thơm ha. Những cái món này thì mình ăn rất là đỡ luôn các bạn, nó bắt cơm vậy lắm. Vị của nó thì nó hơi ngọt ngọt ha, nó hơi béo béo luôn. Thì để mình quay một vòng cho các bạn xem coi nó như thế nào ha, rồi các bạn thấy rất là bắt luôn. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Đây là cái phần nguyên liệu của mình, cái món tàu hũ mình kho quẹt nè ha. Trước tiên mình sẽ có đây là 3 miếng đậu hũ nha các bạn. Mình sẽ sử dụng, các bạn có thể sử dụng đậu hũ trắng ha, hoặc là đậu hũ chiên vẫn được ha. Mình sẽ sử dụng đây 3 miếng tàu hũ trắng, nhưng mà những cái miếng này nó nhỏ nè các bạn. Bạn cũng có thể mua những cái miếng nó to hơn, hoặc nó gấp đôi cái miếng này các bạn. Thì tiếp theo ở gia vị thì mình sẽ có đây là 1 chén nước mắm chai nè, đường, đây là tương nè các bạn, tương cà ha. Ở đây là bột ngọt. Tiếp theo đây mình sẽ sử dụng đây là 1 trái ớt nha, lại 1 cái nhánh hành nè các bạn. Các bạn nào mà thuần chay không có ăn hành tỏi đâu ha, thì các bạn có thể thay thế bằng hành bô rô. Giờ mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Rồi bắt đầu mình sẽ vô bếp nha các bạn. Trước tiên thì mình sẽ xắt những cái miếng đậu hũ này ra ha. Các bạn xắt tùy ý theo mà mình ha. Các bạn muốn xắt miếng ngắn cũng được, mình thì mình xắt những cái miếng mỏng như thế này nè các bạn, mỏng ha, dài dài ha. Mình để mình chiên cho nó mau vàng ha, và nó thấm cái lớp trong luôn các bạn. Đó, mình sẽ xắt mỏng mỏng như thế các bạn ha. Các bạn mình xắt mỏng mỏng như vậy đó các bạn, mình chiên nó rất là mau vàng. Và một lát nữa mình sẽ cắt nhỏ lại á các bạn. Giờ mình đã xắt xong rồi nè các bạn. Mình sẽ cho nó ra một cái vỉa ha, để bắt đầu mình sẽ đem đi chiên các bạn. Cái chảo lên bếp nha các bạn, sẽ cho dầu vô ha. Khi mà chảo nóng thì chúng ta sẽ cho dầu vô. Các bạn cho dầu vô hơi nhiều xíu nha, để mình chiên cái phần tàu của mình nó sẽ mau hơn nha. Dầu nóng rồi thì chúng ta sẽ cho đậu hũ lên chúng ta chiên nha. Thì các bạn chiên cái phần đậu hũ này cho nó vàng hết đó các bạn luôn đó các bạn. Mình chiên nó rất là mau vàng luôn các bạn, chẳng để như thế này nè. Rồi bây giờ cái phần tàu hũ của mình nó đã vàng một mặt rồi nè các bạn. Các bạn thấy không? Mình khỏi cần chở, nó cũng đã muốn vàng hết rồi. Bây giờ mình sẽ chở lên cho nó mau vàng hơn ha. Đó, mình nè các bạn. Rồi bây giờ đậu hũ của mình chiên nó vàng rồi nè các bạn. Mình sẽ gấp nó ra nha. Đó, các bạn thấy không? Màu vàng tự nhiên. Các bạn chiên mà dầu nhiều thì các bạn để lửa lớn nha. Mình chiên nó rất là mau vàng, rất là mau vàng các bạn, mà nó cũng không có hao dầu nữa. Giờ thì mình đã chiên xong rồi nè các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ cắt nó ra nha. Các bạn cắt nó ra những cái miếng nhỏ nhỏ các bạn, để mình kho cho nó thấm gia vị cho nó ngon ha. Đó, các bạn có thể cắt xéo như thế ha. Đó, cắt xéo như thế thì hoặc là các bạn có thể cắt những cái miếng tam giác nhỏ nhỏ các bạn, để mình kho cho nó thấm gia vị cho nó ngon nha các bạn. Nó sẽ ngon hơn ha. Các bạn cắt như thế thì cho đến hết cái phần đậu hũ của mình nha. Các bạn mình sẽ cắt nhỏ nhỏ như thế đó các bạn. Rồi bây giờ thì mình đã cắt xong rồi nè, các bạn thấy không, đã cắt được một dĩa luôn.
Tiếp theo thì mình sẽ sắc hành ra nha các bạn. Mình sẽ sắc những sử dụng một cái góc hành trước, rồi các bạn sắc nhuyễn nó ra, đặng mà mình khử với dầu ha. Các bạn sắc mỏng mỏng nhỏ nó ra các bạn, nhuyễn nó ra như vậy đó các bạn. Rồi ha, mình sắc nhuyễn. Rồi tiếp theo thì mình sẽ bắt một cái chảo lên, một cái nồi lên trên bếp ha. Mình sẽ cho dầu vô các bạn. Các bạn cho khoảng 2 muỗng canh dầu là được ha. Thì khi mà dầu của mình nó nóng thì các bạn sẽ cho cái phần gốc hành hồi nãy á, mình sắc thì mình sẽ để vô mình phi cho nó thơm nha. Đó, các bạn phi cho cái phần hành này nó thơm và nó vàng ha. Rồi bây giờ hành của mình nó đã vàng và thơm rồi đó các bạn. Thì kế tiếp thì chúng ta sẽ cho cái phần gia vị vô đây ha. Trước tiên thì mình sẽ cho nước mắm các bạn. Sẽ cho 3 muỗng canh nước mắm ha. Nước mắm chai nha các bạn. Kế tiếp thì mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh tương cà. Các bạn thích ăn cay thì các bạn có thể cho tương ớt. Mình sẽ sử dụng tương cà, một lát nữa mình kho lên cái màu nó sẽ đẹp hơn nha các bạn. Kế tiếp thì mình sẽ dùng một muỗng rưỡi đường. Thì mình sẽ sử dụng cái muỗng đó lớn hơn cái muỗng cà phê mình các bạn. Thì sẽ sử dụng 1/4 muỗng cà phê bột ngọt. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ mình sẽ cho cái màu caramel vô nha các bạn, ít nước màu ha. Thì các bạn sẽ cho vô khoảng 1 muỗng cà phê là được, để mình tạo cho cái màu của nó đậm đà hơn ha. Thì các bạn để vô thì các bạn bật bếp lên, thì các bạn quậy cho nó tan hết tất cả các gia vị các bạn. Và mình nấu cho cái nước này nó sẽ sôi lên ha, nó sẽ sánh lại một xíu các bạn. Quay cho nó tan hết tất cả các gia vị đó các bạn, và nó hòa quyện với lại phần dầu đó luôn ha, nước mắm đâu các bạn. Các bạn thì bây giờ thì nó đã sôi nè các bạn, sôi và nó đã sánh lại rồi ha. Giờ mình sẽ cho đậu hũ vô nha. Đó, các bạn cho đậu hũ vô. Thì các bạn cho đậu hũ vô thì mình sẽ để cho nó sôi thêm 10 phút nữa nghe các bạn, để cho nó thấm hết tất cả các gia vị vô trong đây ha. Thì cho nó thấm gia vị vô cái phần tàu hũ của mình đó ha. Bây giờ mình sẽ nêm lại coi nó như thế nào nha các bạn. Như vậy thì khẩu vị gia đình mình đã vừa. Còn khẩu vị gia đình các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình nha. Các bạn thấy không? Cái màu nó rất là đẹp luôn. Đó, một cái màu vàng. Rồi trong thời gian mà mình đợi cái nồi tàu hũ của mình nó kho sánh kẹo lại nha các bạn, thì mình sẽ sắc hành ha. Các bạn sắc hành lá thì các bạn sắc cho nó nhỏ nhỏ các bạn, để một lát nữa mình để vô cái nồi kho quẹt của mình nó sẽ thơm hơn ha, và cái màu sắc nó cũng bắt mắt hơn đó các bạn. Bạn cứ sắc nhỏ nó ra như thế. Thì hành đó thì mình cũng đã sắc xong rồi đó các bạn. Thì kế tiếp thì mình sẽ sắc cái trái ớt tươi này ra luôn đó. Thì các bạn sắc ớt thì các bạn tùy ý, các bạn có thể sắc xéo hoặc là các bạn sắc ngang, theo tùy ý của mỗi người. Mình thì mình thích sắc xéo như vậy đó các bạn, mình để vô nó sẽ dòm thấy nó sẽ đẹp mắt hơn ha. Các bạn để ớt sao thì cái mùi ớt, cái chảo của mình nó sẽ bớt có độ cay đi các bạn, ít có cay hơn. Ớt thì mình đã sắc xong cái nồi tàu hũ kho quẹt của mình, giờ thì nó cũng đã cạn rồi đó các bạn, nó sánh kẹo lại ha. Các bạn thấy cái màu vàng nó tự nhiên. Bây giờ mình sẽ cho hành lên các bạn. Các bạn thấy là để lên nó màu sắc rất mắt ha. Đó. Thì các bạn cho hành càng nhiều thì nó càng thơm.
Thì kế tiếp thì mình sẽ để ớt, cho ớt vào các bạn. Ớt thì mình sẽ để lên. Thì các bạn mình sử dụng cái nồi đất đó các bạn, thì mình sẽ tắt bếp ha. Các bạn để các bạn tắt bếp thì nó vẫn còn nóng và sôi hành của mình nó sẽ chín và nó sẽ còn xanh nha các bạn, nó sẽ không có nó màu, còn cái độ màu xanh của hành của mình á, nhưng mà nó vẫn chín nha các bạn. Bây giờ thì cái món tàu hũ mình kho quẹt thì nó đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.